Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 40, số khép lại cho tuần từ mùng 8 cho đến 14 tháng 11 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 15 cho đến 21 tháng 11. Thưa ông Trần Khắc Minh, quyết định tapering sớm hơn dự kiến của Fed được đưa ra phần nào bởi tốc độ lạm phát tăng nhanh ở Mỹ. Vậy thì theo tính toán của ông, lạm phát liệu có giảm nhanh khi mà tapering sẽ diễn ra vào cuối tháng này hay không thưa ông? Vâng, chào các bạn, chúng ta bắt đầu số 40. Sau những biến động khá là bình lặng của thị trường thì theo một số tính toán thì rất có thể là lạm phát ở Mỹ sẽ vẫn còn tăng nhanh cho đến giữa năm 2022. Chúng ta nhìn vào đồ thị thì thấy rằng thu nhập khả dụng của các hộ gia đình trên thực tế thì đã vượt lên trên mức xu hướng tuyến tính theo một cách rất là có ý nghĩa vào cuối biểu đồ. Thì chúng ta thấy rằng mặc dù là ở Hoa Kỳ, Mỹ thì không có gì là bí mật khi mà chính sách của chính phủ liên quan đến đại dịch đã có tác nhân khá rõ ràng là thúc đẩy lạm phát. Một số lạm phát đã trải qua trong năm vừa qua. Thì chúng ta thấy trong biểu đồ là chi tiêu của người tiêu dùng nhiều hơn thì khiến cho giá cả tăng cao, đặc biệt là khi nguồn cung bị hạn chế hay còn gọi là rối loạn chuỗi cung ứng hàng hóa trên toàn cầu. Ở một biểu đồ tiếp theo thì một câu hỏi đặt ra đó là mặc dù là phần lớn lạm phát đã xảy ra, thế nhưng mà khi nào thì nó đạt đỉnh? Chúng ta so sánh phần trăm thay đổi trong một năm của thu nhập khả dụng thực tế đối với cả CPI thì chúng ta thấy rằng CPI chậm hơn sự thay đổi của thu nhập khả dụng vào khoảng 5 quý hoặc là xấp xỉ 15 tháng. Một tin tốt đó là thu nhập khả dụng đã ngừng tăng tốc bắt đầu từ tháng 3 năm 2021. Như vậy thì đó cũng là tác nhân kìm hãm lạm phát. Nhưng tin xấu thì chúng ta thấy rằng điều này cho thấy rằng là lạm phát vẫn tăng nhanh hay còn gọi là ở mức nóng trong nửa đầu năm 2022 sắp tới. Tất nhiên là dẫn đầu và độ trễ của các biến số kinh tế là không đổi, là không ổn định. Vì vậy, rất có thể lạm phát sẽ đạt đỉnh trước quý 2 năm sau. Cú sốc nguồn cung đang diễn ra làm tăng thêm sự phức tạp và hỗ trợ cho câu chuyện là lạm phát sẽ kéo dài. Tuy nhiên, độ trễ 15 tháng giữa những thay đổi trong thu nhập khả dụng và lạm phát có thể chứng minh là chính xác nếu chúng ta xem xét lần cuối cùng. Mỹ đối mặt với vòng xoáy lạm phát một phần do thiếu hụt nguồn cung. Đó là giai đoạn năm 1965 đến năm 1982. Thì chúng ta thấy là độ trễ khá nhất quán là 15 tháng. Vấn đề duy nhất là đỉnh lạm phát khi xác lập thông thường lại đồng thời với một cuộc suy thoái tiếp theo nó. Mà đấy mới là vấn đề mà chúng ta cần quan tâm. Trong giai đoạn gần đây thì chúng ta thấy rằng là Fed thì buộc phải hành động ngay lập tức để kìm hãm sự tăng nóng của lạm phát bằng cách là thực hiện tapering, cụ thể là ngay từ cuối tháng 11 này. Theo lộ trình là sẽ đến hết tháng 5 năm sau và đến tháng 6 năm sau thì chúng ta sẽ có thể được chứng kiến Fed chuẩn bị tăng lãi suất. Sớm nhất thì có thể là tháng 6, tháng 7, nhưng có lẽ là khoảng tháng 9 thì sẽ tăng lãi suất. Nhưng ngược với Fed thì ECB thì lại đánh giá rằng
lạm phát sẽ giảm xuống vào năm 2022 và sẽ lùi về mức xấp xỉ 2% theo như kế hoạch dài hạn của ECB. Như vậy, ECB hàm ý rằng vẫn tiếp tục chính sách nới lỏng tiền tệ một thời gian nữa. Tuy nhiên là chúng ta hãy chờ xem. Nếu tốc độ lạm phát tăng quá nhanh thì có lẽ là ECB cũng buộc phải hành động tương tự như Fed. Thưa ông Trần Khắc Minh, như ông đã lưu ý từ số 39, hiện tại đã có nhiều thị trường đi vào vùng nhạy cảm và rất có thể sẽ xuất hiện những thay đổi về mặt xu hướng trung hạn trong tháng 11 này. Vậy thì hiện tại chúng ta đã có những dấu hiệu nào cần lưu ý hay chưa thưa ông? Chúng ta đi vào phân tích các thị trường quen thuộc. Đầu tiên là chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ. Chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index đã tăng vượt qua mức 94.8 và đóng cửa cuối tuần ở mức 95.11. Điều này khẳng định cho các phân tích trước đó rất nhiều số phía trước là sức mạnh đồng đô vẫn sẽ được tăng cường và củng cố. Trong tuần vừa qua thì chúng ta thấy rằng là lợi suất trái phiếu lại tăng, đồng nghĩa với cả xu hướng vững lên của đồng đô la Mỹ. Tuy nhiên, chúng ta trong ngắn hạn thì tuần tới có thể là chỉ số này có một chút điều chỉnh nhỏ. Trong trường hợp mọi điều chỉnh của DXY vẫn ở trên khu vực 94.8 cho đến 94.5 thì chúng ta vẫn thấy rằng là chỉ số này vẫn có khả năng là tăng lên khu vực xấp xỉ 96.5, 96.53. Trường hợp ngược lại, nếu breakout và tiếp tục điều chỉnh ở dưới mức 93.8 thì chỉ số này có thể retest lại khu vực xấp xỉ 92.6 cho đến 93. Ảnh hưởng lớn của DXY đó là cặp tiền euro đô la Mỹ. Thì chúng ta thấy đúng như dự báo đã phân tích ở các số trước thì trong tuần vừa qua cặp tiền này đã xuyên thủng mức 1.1490 và đang đóng cửa ở dưới mức 1.1450. Trong ngắn hạn, khả năng cặp tiền này vẫn có thể điều chỉnh xuống tiếp nếu như chỉ số DXY vẫn tiếp tục tăng mạnh. Và chúng ta cần lưu ý rằng khu vực 1.1490 cho đến 1.1290 đó là khu vực được đánh dấu màu xanh và rất có thể cặp tiền này sẽ đảo chiều đi lên trong khu vực này. Khi nào được xác định là rõ ràng là sẽ không xuống nữa thì cặp tiền này phải break out lên trên mức 1.1691 và điều chỉnh ở trên mức này thì lúc đó cặp tiền này sẽ có khả năng tăng trưởng tiếp lên vùng 1.19 cho đến 1.22. Tôi đánh giá cặp tiền này đã đi vào khu vực cuối cùng của sóng điều chỉnh và rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến cặp tiền này sẽ tăng trưởng trong một thời gian khá dài sau khi nó điều chỉnh xong. Cặp tiền quan trọng thứ hai đó là đô la Mỹ Yên Nhật. Thì như chúng ta đã xác định, cặp tiền này nếu tiếp tục điều chỉnh trên mức 112.3 thì nó vẫn có khả năng tăng trưởng lên mức 116 cho đến 118, khu vực rất quan trọng của cặp tiền này. Ngược lại, nếu nó xuyên thủng mức 112.3 và mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức này thì có thể cặp tiền này sẽ điều chỉnh về khu vực 110 cho đến 109. XAU trên USD, vàng chỉ số
Chúng ta thấy như phân tích ở số trước thì XAU đã vượt lên trên khu vực 1832 cho đến 1835 đô la Mỹ một ounce và tăng trưởng lên mức cao nhất ở trên mức 1.868 đô la Mỹ một ounce trước khi tạm dừng vào cuối tuần. Đánh giá ngắn hạn, XAU đang ở trong khu vực rất nhạy cảm, đó là hoặc breakout hoàn toàn lên trên mức 1.868, điều chỉnh trên mức này và XAU sẽ có khả năng tiến về khu vực 1.900 cho đến 1.915, thậm chí là cao hơn. Ngược lại, nếu trong tuần tới XAU không duy trì được mức ở trên 1.868 đô la Mỹ một ounce, rất có thể XAU sẽ điều chỉnh đi xuống, kiểm lại khu vực 1.835 đến 1.832 hoặc sâu hơn, đó là 1.805 cho đến 1.795. Crude oil, dầu thô theo chuẩn WTI, chúng ta thấy đúng như dự báo của số trước thì sau khi hồi phục và kiểm lại khu vực xấp xỉ 85 đô la Mỹ một thùng thì giá dầu thô đã đi xuống vào cuối tuần. Mặc dù hiện tại thì vẫn đang ở trên mức 80 đô la Mỹ một thùng. Tuy nhiên, đánh giá trong ngắn hạn, nếu như xuyên thủng mức 78,24 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô sẽ đi xuống khá xa, cụ thể là khu vực 72 cho đến 70 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Theo nguyên lý sóng thì nếu như không thể vượt qua được trở lại mức 84,94 và đặc biệt là phải break out lên trên mức 85,39 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô sẽ bước vào sóng điều chỉnh khá dài và mức điều chỉnh sâu nhất có thể sẽ là dưới 50 đô la Mỹ một thùng trong vòng 6 tháng. Đó là dự tính về mặt kỹ thuật đối với cả dầu thô. Cuối cùng thì chúng ta đánh giá sơ bộ về thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số crypto Major Index thì chúng ta thấy rằng là cũng như đã dự tính, đó là trong tuần vừa qua thì chỉ số này đã có lúc lên đến mức 328,57 điểm và sau đó thì có lùi lại, điều chỉnh lùi lại. Vậy thì đánh giá ngắn hạn trước mắt như thế nào? Nếu như breakout lên trên mức 328,57 thì chỉ số này có thể tiếp tục tăng về khu vực 331 cho đến 363. Đây là một khu vực rất quan trọng và tôi đánh giá là nếu tăng đến mức đó thì có lẽ là thị trường tiền số sẽ bùng nổ. Đặc biệt thông qua các giá của Bitcoin, của Ethereum và một số đồng tiền mã hóa có vốn hóa lớn của thị trường tiền mã hóa. Chúng ta lưu ý rằng nếu như chỉ số này tiếp tục điều chỉnh xuống thì cần phải lưu ý, nếu xuyên thủng mức 255 và đặc biệt là 252 thì chỉ số này sẽ đi xuống khá sâu, có thể về đến 221, thậm chí là 210. Và kéo theo nó thì giá của các đồng tiền số cũng sẽ điều chỉnh xuống khá mạnh. Chào các bạn. Chúng ta sẽ gặp lại ở số 41 tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng theo dõi và đưa ra những lưu ý
cho diễn biến tiếp theo trên thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.